thì đừng có thương như thương hại đây, và đừng có nghe khi thiên hạ thường dèm pha tôi biết sướng ca. Người đến đây đêm đêm ngày ngày, đèn màu kết quá yêu thương mặn mà. Tôi xin người nhìn lên sân khấu, hãy tin tôi hơn lời ca. Người đời có mấy ai một lần nhớ lệ, nhưng khi vướng vào nghiệp cầm ca thì lệ nhỏ đến muôn phần. Giọt nhớ giọt thương cùng cảnh ngộ dòng đời, trót sinh ra là đời nể sĩ, nên kiếp tầm tôi phải trả nợ dâu. Dù tiếng nhạc lời ca đã bám rễ in sâu, dù lắm gian nan nhưng tôi vẫn yêu nghề. Dưới ánh đèn màu sân khấu đêm đêm, tôi chăm chút quẳng mình theo hồn thơ lai lăng. Nếu có ai biết mến thương người nghệ sĩ thì xin hãy chấp cánh cho tiếng nhạc lời ca bay xa tận bốn phương trời, đem nguồn tươi đẹp đến cho đời. Xin đừng ghét tôi quá những lời dèm xem, cũng đừng thương hại tôi bởi kiếp cầm ca. Tôi đến với mọi người bằng tiếng nhạc lời ca, bằng tình yêu thương của tình người sâu đậm. Người đến đây đem tình thương cho tôi ấm áp, tôi cũng ấm lòng xin hát ca tặng bài ca. Hay quá vậy con làm con xúc động quá, nhớ lại hồi đó đi xem Phúc Thảo ở năm B.